Chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn về một video ngắn về cách nhận biết đơn giản nhất về chim Đa trống mái như nào. Đặc điểm của cái cách nhận biết này, bởi vì mình đi chợ chim ấy thì ít khi mình được sờ tận con chim, bắt con chim ở trong lồng ra, mà mình chỉ quan sát bằng mắt, cho nên mình xin chia sẻ để các bạn nhận biết một cách đơn giản để lựa chọn cho mình một con chim Đa yêu thích nhất, và biết được giới tính con chim đấy là chim gì, Đa trống hay là Đa ma mái. Đấy thì mời các bạn cùng xem qua hình ảnh chim Đa, và sau đấy mình sẽ đi chi tiết bằng hình ảnh minh họa và chỉ rõ những cái điểm khác biệt giữa chim Đa trống và Đa mái để bạn có thể nhận biết được. Tuy rằng thì mình cũng không phải là thợ đi săn chim Đa, đi bẫy chim chuyên, cho nên là cũng có những cái nhận biết còn sai sót, thì mong các bạn cũng thông cảm. Nhưng đây là những cái kinh nghiệm của những người đã từng nuôi Đa, đi chọn Đa và bẫy chim Đa cùng trao đổi, và mình xin chia sẻ với các bạn. Mời các bạn cùng xem nhé. Chúng ta sẽ nhận biết cái con Đa trống như nào nhé. Lông nâu trên lưng là có cái lông nâu đỏ ở phía trên lưng đấy. Đấy. Hạt gạo đốm trắng hình bầu dục rất rõ ở cổ, nhất là cổ và toàn thân. Đấy. Vệt đường đen rõ ở trên đỉnh đầu. Đấy, con mái thì không có này. Vạch hai bên má màu trắng, đường kẻ đen rõ nét. Đấy, hai bên má này là có một cái vạch màu trắng. Đấy. Có cái đường vạch trắng rất là rõ. Khuôn mặt đối với con trống thì đôi mắt, nhìn cái đôi mắt của nó cũng dữ dằn. Đặc điểm quan trọng của con Đa trống là biết gáy. Nó gáy thì bắt con Đa. Đấy. Thông thường thì đuôi con trống là đuôi cụp xuống. Đấy. Các bạn nhìn thấy đấy, đây là mô hình để nhìn con Đa như vậy. Về con mái thì hình hạt gạo thì không rõ. Hạt gạo hình bầu dục ở trên cổ và toàn thân thì không rõ như con trống, nó hơi khoang khoang đấy, nhìn sẽ biết đa số là vậy. Màu lông trên lưng chỉ màu mờ xám, không có lông nâu đỏ rõ như con trống nhé. Đa số con mái thì vạch trắng rõ ở hai bên má, như con trống thì không có. Nếu có thì nó cũng không rõ ràng, mà cũng chủ yếu là những cái con non tơ thì may thì có, nhưng đấy nó cũng chưa rõ. Nhưng con đã trưởng thành thì không có. Lông có màu nâu mờ. Cái lông con mái thì có màu nâu mờ, nó không đen rõ như ở con trống. Và một đặc điểm quan trọng nữa là con mái thì nó sẽ không gáy, chỉ kêu tục, quẹt thế thôi. Đấy là đặc điểm của con mái. Và đặc điểm cuối cùng của con mái là cái đuôi nó dắp lên, thông thường là như vậy. Đấy, thì thông thường là nó là dắp lên. Đấy. Khi đang còn là Đa tơ ấy, chúng ta sẽ bị nhầm giới tính của nó, kể cả thợ đi bẫy vẫn bị nhầm Đa trống thành Đa mái là chuyện thường. Ví dụ như khi con Đa tơ trống ấy, trên mình hạt gạo là chưa rõ, vẫn hình vằn vằn như Đa mái trưởng thành. Trên đầu có vệt đen nhưng cũng chưa rõ. Vệt trắng hai bên má cũng chưa thực sự rõ, chỉ ít ỏi đôi cái hạt bông gạo hình bầu dục mờ mà thôi. Đấy, rất là khó nhận dạng. Thì để nhận dạng đấy thì tuy nhiên chúng ta cũng có thể tìm được điểm dễ phân biệt nhất, mà khi đi chợ ta có thể biết được con Đa tơ trống bằng cách nào và đơn giản nhất, như sau này. Hãy quan sát kỹ trên lưng, nếu có lông màu đỏ, nhớ nhé, ở trên lưng chỉ một nhận dạng đơn giản là trên lưng có màu đỏ thì đến 90% khả năng là con trống, và ngược lại. Đây là hình con Đa như này thì mình sẽ nhìn đây này, quan sát kỹ trên lưng, nếu có lông màu đỏ thì đến 90% là con trống, và ngược lại là cái phần này đây các bạn. Đấy, mình phải nhìn quan sát thôi. Thực ra nếu mà người ta cho sờ được thì càng tốt, còn không thì mình quan sát kỹ để mình biết, để lựa chọn con trống. Mình thích con trống thì mua con trống, còn lại thì không là con mái. Đấy.
vừa chia sẻ xong về cách nhận biết đơn giản nhất về chim đa trống và đa mái. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và sau đây thì mời các bạn cùng xem hình ảnh thực tế con chim đa trống và đa mái trong video này nhé. Mời các bạn cùng xem. Nó ăn chưa con? Chưa. Đâu? Nó sợ à? Đâu? Nó sợ
Cô có con gà đần đần nhỏ.